Xin mời các bạn nhìn vệt sáng bí ẩn trong nghĩa trang. Thanh Long Vlog ghi hình được. Mẹ ngồi lòng ngóng chờ trong bát cơm đôi đũa nhưng không có gì. Mẹ cầu con hỡi chứng tri, vì nước con mãi ra đi không về. Anh hùng mẹ mãi thẫn thờ, thương con để mẹ từng giờ ngóng trông. Mấy câu thơ đây là Thanh Long Vlog tự viết cho các bạn. Và tiếp tục những vần thơ của các thi sĩ. Xin mời tất cả các bạn theo video ngày 27 tháng 7, ngày thương binh liệt sĩ. Vâng, xin thưa các bạn, Thanh Long Vlog chỉ đi quay một mình. Giờ này là 4 giờ chiều và mình cũng vô tình vì chói ánh nắng mặt trời mình không nhìn thấy. Về nhà cắt ghép mình mới thấy được. Mong tất cả các bạn giải mã cái vệt sáng này có thật 100%, không cắt ghép chỉnh sửa. Vâng, xin cảm ơn các bạn. Vâng, thưa các bạn, hôm nay là ngày 27 tháng 7 là ngày thương binh liệt sĩ, tri ân những người đã bỏ xương máu ra để gây dựng một đất nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tươi đẹp. Thanh Long Vlog xin mượn tháng 7 mà mượn cái nghĩa trang thành phố Buôn Ma Thuột để ghi lại dấu ấn lịch sử của những người đã hy sinh xương máu để được độc lập, tự do và hạnh phúc. Mời tất cả các bạn hãy đến mộ của các liệt sĩ đã nằm ở đây. Đây là nghĩa trang thành phố tỉnh Đắk Lắk, quốc lộ 27, cách ngã 6 5 km. Thân mời các bạn đến với những cái anh hùng liệt sĩ đã nằm tại nghĩa trang Đắk Lắk này. Vâng, xin mời tất cả các bạn. Vâng, Thanh Long Vlog xin thưa các bạn, nhân ngày 27 tháng 7, ngày thương binh liệt sĩ, Thanh Long Vlog xin mượn bài thơ của tác giả Kẻ Cô Độc để review cái video nhớ ngày thương binh liệt sĩ. Bài thơ là Mẹ Việt Nam anh hùng. Thằng cả gấp vội ăn đi, món rau ngon lắm mẹ thì mới mua. Hôm nay mẹ nấu canh chua, các con đông đủ ăn đua xem nào. Giờ thì không được ồn ào, thằng ba im lặng gấp vào mà ăn. Thằng tư sao mặt lại nhăn, chắc ăn trống ớt xanh rồi à. Thằng năm liên tục xúc và ăn tham vẫn vậy như là trước kia. Thằng sáu vẫn xúc từng thìa, ăn chậm lại trách ô kìa hết cơm. Thằng bảy, thằng tám giỏi hơn, tính hay đố kỵ ăn hơn mọi người. Thằng chín sao đứng đó cười, anh em đông lắm nhịn cười mà ăn. Dứt lời nước mắt mẹ lăn, mâm cơm mẹ nấu còn thằng nào đâu. Nhìn thẳng vào ánh mắt nâu là sự mất mát khắc sâu tâm hồn. 9 đứa 9 sự cô đơn, mỗi lần tin dữ đau hơn xé lòng. Mọi người hỏi có buồn không, các anh tất cả đều không quay về. Đêm nào mẹ cũng ngủ mê, mấy thằng bóp phiếu chịu về rồi sao. Dỡ nón cho mẹ xem nào, con mẹ ai cũng bảnh bao vô cùng. Nhưng ai cũng tỏ lạnh lùng, hiện ra phút chốc rồi cùng chia xa. Để cho mắt mẹ lại nhòa, tay ôm di ảnh nhìn mà xót thương. Hôm nào cũng thức đêm trường, đợi tiếng gõ cửa thân thương con về. Rồi sau thất vọng ê trề, các anh tất cả có về nữa đâu. Thời gian mái tóc phai màu,
nhưng niềm đau ấy không sao cách rời. Vâng, xin cảm ơn thi tác giả cô đọc. Thanh Long xin review tiếp bài thơ của tác giả Nguyễn Đình Huân. Bài thơ Mẹ với một mình. Tháng 7 lại về, trời đổ mưa Cháu học ngâu. lớp mấy? Các con đi đâu, sao không nào? về với mẹ? Tháng 7 mưa ngâu, đau Nghĩa mấy lòng buôn thuộc Đắk Lắk phải không? các con không về, chúc các cháu sức khỏe, học giỏi nha. Tháng 7 xin chào ơi, sao cứ mãi mưa dầm, để lòng mẹ cứ âm thầm đau xót. Chồng hy sinh khi công đồn phá bốt, mẹ tiễn con mình lần lượt ra đi. Mẹ tiễn con, mẹ khóc ướt mi, ôm di ảnh chồng thầm thì nói nhỏ. Con ra đi theo con đường ông đó, đường đấu tranh màu cờ đỏ ông ơi. Mẹ sinh ra các con ở trên đời, nuôi con lớn mong là nơi nương tựa. Khi tuổi già tối đèn tắt lửa, giờ mẹ đang ngồi tựa cửa chờ ai. Các con hy sinh trong trận chiến kéo dài, mẹ không mong có tượng đài hoành tráng. Mẹ hy sinh cả đời cho cách mạng, một cuộc đời này tươi sáng hơn thôi. Thanh Long xin trình bày tiếp bài thơ của tác giả Phong Lan Tím. Mẹ anh hùng. Ngày độc lập, mẹ nghe tin dữ, 9 người con quyết tử không về. Nhận được tin báo trên đê, 2 chân ngã khuỵu 4 bề ruột đau. Mái tóc mẹ pha màu sương khói, đôi mắt buồn mỗi thời gian. Gió lùa hiu hắt khói nhang, bóng mẹ thầm lặng nghĩa trang nhạt nhòa. Run run mẹ đặt hoa phía trước, 9 người con dõi ngước nhìn theo. Mâm cơm thiếu vắng cảnh nghèo, mẹ ngồi chờ đợi mắt nheo đục mờ. Thân côi cút bơ vơ sống nhỏ, bởi các con đã bỏ mẹ đi. Bao năm chinh chiến xuân thì, hồn về đất mẹ hiến vì núi sông. Thanh Long xin trình bày tiếp bài thơ của tác giả Đặng Minh Mai. 9 ngọn nến trong đêm. Đêm dần xuống lặng buồn mẹ thắp, ngọn nến hồng sáng khắp không gian. 9 con của mẹ xốn sang, ùa về với mẹ rộn ràng tâm tư. Mẹ ngồi ngắm thật hư ngọn nến, sắc lửa vàng thương mến mẹ yêu. Mẹ chăng mẹ đã thắp nhiều, gọi con của mẹ thương yêu chạy về. Lâu lắm rồi đường quê bóng, 9 đứa con trong ngóng mẹ chờ. Chiến tranh sống chết ai ngờ, biết rằng là thơ mẹ mơ sum vầy. Mỗi mòn đợi đêm ngày trong ngóng, con không về tiếng vọng đêm khuya. 9 lần lượt chia lìa, hiến dâng đất nước xuân kia đâu còn. Mẹ nghẹn ngào gọi con vì nhớ, mắt mẹ lò món nở máu xương. Gọi hồi gọi mãi đêm trường, cô đơn mình mẹ bức tường cũng đau. Đời sao lắm bể dâu ngang trái, 9 đứa con đi mãi không về. Quặn đau lòng mẹ tái tê, nghĩ thương thân mẹ thương quê hương mình. Mẹ ngồi ngắm từng hình con mẹ,
đôi tay run lật khẽ từng hình. Đêm tàn vẫn mãi lặng thinh, nén lòng thương mẹ tội tình tấm thân. Nến đã cháy cũng gần tàn lụi, nhưng dáng hình lủi thủi mẹ mang. Đau thương lệ ướt hai hàng, mẹ nhìn nến cháy lại càng đớn đau. Vâng, xin cảm ơn tất cả các tác giả, và Thanh Long xin mượn để review cái video ngày 27 tháng 7 và xin cảm ơn. Xin thưa các bạn, từ hai tiếng chim quạ kêu như thế này thì mình cũng có ý định là quay hết cái cảnh của các anh hùng liệt sĩ đã nằm ở đây. Thì nguyên cảnh nó như thế này, mình quay để mình lấy cái ánh mặt trời, hoặc quay để lấy cái lá cờ của nghĩa trang liệt sĩ, và nguyên gốc nguyên văn như vậy, chứ mình không có chỉnh sửa. Nếu chỉnh sửa thì mình sẽ có tội với Tổ quốc, có tội với các anh hùng liệt sĩ. Và các bạn hãy nhìn hai vệt sáng, đến lúc về mình dựng phim mình mới nhìn thấy được. Và mình đã nhân đôi ra để các nhà khoa học nào có giải mã được hai tiếng chim này hay không. Xin mời các bạn. Mời các bạn nhìn vệt sáng bí ẩn trong nghĩa trang. Thanh Long Vlog ghi hình được và đã nhân đôi. Vâng, xin thưa các bạn, mình cũng có cái chú tâm là làm một cái video ngày 27 tháng 7 là ngày tri ân anh hùng thương binh liệt sĩ, các bà mẹ Việt Nam anh hùng. Mà mình vô tìm cái ông bảo vệ là có bà mẹ Việt Nam anh hùng nào còn sống để mình xin hỏi lại những cái người mà đã hy sinh như vậy. Đây cũng có một cái vệt đó nữa các bạn, đó cái vệt đây đó các bạn. Đây các bạn thấy đi, mình bây giờ mình ngồi mình ấy cái là nối da gà các bạn. Đó một cái vệt đó các bạn ơi, đó mà tại sao nó tối màn hình thì mình cũng không biết luôn. Đó các bạn nhìn đi, video gốc còn. Và các bạn thì nếu các bạn mà có ý kiến đó, đầu ngay Bát Nhang đó, các bạn vô cái mộ đó, vâng vô cái mộ đó. Thì nếu cái video gốc còn, mình sẽ đăng lên một video gốc thứ hai, mình không cắt ghép nữa. Đó cái vệt đó vẫn còn bay đó các bạn, mà không biết tại sao mà giờ này cái màn hình nó tối như vậy, mình không biết nữa. Thì mong tất cả các bạn giải mã, và nếu có yêu cầu mình sẽ đăng lại cái video gốc, mình không cắt ghép nữa. Bây giờ mình mới thấy, còn cắt ghép là mình không biết. Mình cắt ghép bây giờ mình mới phát hiện ra. Vâng, đó một mình quay cái bóng mình đó. Thì rất mong các bạn, bây giờ mình xin không dám chỉnh sửa nữa. Vâng, không dám chỉnh sửa để hiện tại rồi thôi. Và xong cái video này mình sẽ đăng hết những cái mình tự quay, có bao nhiêu mình đăng bấy nhiêu, mình không dám cắt ghép chỉnh sửa. Vâng, xin rất cảm ơn các bạn. Chúng ta hãy nhớ cái ngày 27 tháng 7 ngày tri ân các anh hùng liệt sĩ, bà mẹ Việt Nam anh hùng. Thì chúng ta hãy cố gắng bỏ một thời gian nhỏ để ra thắp hương những cái anh hùng liệt sĩ ở đây. Cũng có mộ mình cũng cảm thấy rưng rưng nước mắt, là không có tên, có tên mà không có túi, không có ngày tháng các bạn. Thì mình xin các bạn hãy theo cái video này để tìm lại những cái bí ẩn, cái dấu ấn lịch sử của các anh hùng đã nằm xuống đây, để lại một cái độc lập tự do, để một xã hội chủ nghĩa Việt Nam của mình, một đất nước giàu đẹp. Thì mong các bạn hãy ủng hộ và hãy nhớ ơn những người đã nằm xuống. Vâng, xin cảm ơn và xin chào các bạn. Thưa các bạn, vậy là video này có 3 vệt sáng chứ không phải là một các bạn. Thì thôi bây giờ mình cũng không dám nói nhiều, mời các bạn tiếp tục xem video, cho đoạn sau mình cũng chưa biết gì. Và mình sẽ hứa sẽ quay lại cái video này từ A đến Z, không cắt ghép chỉnh sửa nữa. Vâng, chúc các bạn sức khỏe. Vâng, thưa các bạn, tất cả là 6 vệt sáng các bạn. 6 vệt sáng và 6 vị trí khác nhau. Đến cuối video mới hết cái vệt sáng. Thì nếu mà ngày 27 tháng 7 là ngày thương binh liệt sĩ chính thức, thì các bạn nào có
thích thì chắc có lẽ mình xuống mình quay lại cũng lúc khoảng 4 giờ chiều các bạn. Mình xuống mình quay lại để thử có những cái diễn biến nó có thể nào. Thì mời các bạn, nếu mà các bạn có thích đi với mình thì số điện thoại mình là 038 44 44 119. Thì chúng ta hãy xuống, thứ nhất là đốt nhang thăm các thương binh liệt sĩ, và thứ hai nữa thì chúng ta tìm thêm một cái dữ liệu gì nó có khác hơn hay không, nó có cái điều gì để chúng ta bất ngờ hay không. Cuối cùng Thanh Long Vlog mời tất cả các bạn hãy xem tiếp cái video còn lại. Thanh Long xin trình bày tiếp bài thơ Đau Lòng Mẹ của tác giả Lãng Du Khách. Thời gian có xóa được không nỗi đau lòng mẹ mất chồng mất con, tháng năm chờ đợi mỏi mòn, trái tim đau đớn heo hon thân gầy. Con ơi về với mẹ đây, mẹ đã sắp xếp đủ đầy cho con. Ra đi khi tuổi còn son, lãng quên nghĩa đạo làm con ở đời. Hồn con ở bốn phương trời, thấu chân lòng mẹ cả đời mong con. Các con vì nước vì non, mẹ già thân yêu đợi con trở về. Bây giờ lòng mẹ tái tê, chồng con đi mãi chẳng về cô đơn. Bàn tay gầy héo đồi mồi, bát hương quả trứng mẹ ngồi đợi con. Phủ tấm lòng mẹ sắc son, hồn động hương khói vòng tròn bờ vai. Con mẹ ở chốn tượng đài, hãy về bên mẹ chỉ vài phút thôi. Cô đơn mẹ quá nhiều rồi, lòng mẹ cô quạnh bồi hồi xót xa. Đau lòng hình bóng mẹ già, ngày đêm lầm lũi cửa nhà ngóng con. Thanh Long xin trình bày tiếp bài thơ Mẹ, tác giả Trần Kim Anh. 9 người con đã đi theo cách mạng, hiến dâng tuổi xuân lai láng cho đời. Mình mẹ nhọc nhằn dòng nước mắt thôi rơi, ngày chiến thắng ngập trời màu cờ đỏ. 9 người con mẹ đang nằm đâu đó, trải máu xương nơi cửa ngõ Sài Gòn. Dải Trường Sơn trùng điệp núi non, thành Quảng Trị hay đường mòn Nam Bắc. Mẹ sinh ra những người con xuất sắc, dâng hiến tuổi xuân diệt giặc xâm lăng. Tuổi xế chiều chỉ còn mẹ trong trăng, thắp nén nhang cho vĩnh hằng thương nhớ. Cuộc đời mẹ bao gian nan trắc trở, các anh đi mình mẹ ở cõi trần. Mẹ xin hãy bớt đi nỗi tuổi thân, giờ có đảng xin gánh phần chăm mẹ. Thưa các tác giả, cũng nhân ngày 27 tháng 7, ngày tri ân các anh hùng thương binh liệt sĩ bà mẹ Việt Nam anh hùng, thì mình xin mượn những bài thơ của các tác giả. Rất mong tất cả các tác giả thứ lỗi để Thanh Long lấy những bài thơ và review cái video ngày 27 tháng 7. Kính mong thứ lỗi. Thanh Long Vlog xin chân thành và cảm ơn các tác giả. Thưa các bạn, đây thêm một vệt sáng nữa mà nếu mà nói là nó phản xạ cái màn hình mình quay thì không phải, tại vì là các bạn nhìn kỹ đi, nó bay lên ở trên lá cờ tổ quốc đó, bay chạm lên lá cờ tổ quốc và bay xuống rồi bay vô, mà hồi đó mình không thấy tại nó phản xạ ánh sáng mặt trời, là mình che mặt để mình không thấy. Mỗi lần mà nó có vệt sáng là nó tối màn hình, mà mình cũng không biết tối đâu, về nhà mình mới thấy.
Thì nếu mà nó phán xạ thì mình nghĩ là cái điện thoại mình rơ qua rơ lại, cái mấy hình là mình rơ qua rơ lại, tại sao là nó đó, cái vệt sáng nó bay ở trong bóng cây, nó bay ra đó. Đó, thường thường là bay theo cái lá cờ tổ quốc. Đó, các bạn thấy nhìn đó, nếu mà nó phản xạ ánh sáng điện thoại thì các bạn nhìn đó, nhìn lại rất nhiều cái vệt sáng nó như vậy. Ở sau màn hình còn 2 chỗ nữa, ở sau đoạn sau của cái video này còn 2 chỗ để mà chúng ta thấy cái vệt sáng đó, mà thường là ôm lá cờ tổ quốc bay lên quằn cái lá cờ tổ quốc. Và mời tất cả các bạn tiếp tục xem tiếp cái đoạn sau. Vâng, mình cái chuyện tâm linh thì nói thật chứ mình đi nhiều chỗ tâm linh, cũng đi một mình thôi các bạn, nhưng mà cũng may là mình cũng có bề trên giúp đỡ hay sao đó, thì mỗi một mình đi với mình cũng không có ngại các bạn. Tại vì mình cũng muốn ghi lại những cái dữ liệu, cái dấu ấn lịch sử, những cái nơi mà tâm linh để chúng ta cũng nhớ đến một cái đạo đức con người để mà sống thôi, chứ còn mình cũng không có ngại đến những cái chỗ này. Thì tiếp tục qua 2 đoạn sau nữa, cái vệt sáng nó khác nhau chứ nó không có giống như vậy. Nó giống như một cái chiếc máy bay gì đó các bạn. Cái vệt sáng nó không có tròn nữa mà nó giống như một chiếc máy bay vậy. Thì mời tất cả các bạn tiếp tục cái vệt sáng này để chúng ta có thể phân tích một cái điều nào đó. Mỗi người có mỗi một cái suy nghĩ khác nhau để chúng ta phân tích về cái tâm linh, cái người đã nằm xuống vì quê hương tổ quốc của chúng ta. Vâng, xin thưa các bạn hãy nhìn kỹ, đây là một vệt sáng cũng giống như một cái hình chiếc máy bay các bạn. Đó, mình không dám cắt ghép nữa, và nó bay vô trong cái chỗ trụ cờ của các anh hùng liệt sĩ đứng đó các bạn. Đó, cái chỗ đó là cái tượng đài của các anh hùng liệt sĩ, cái tượng đài đó. Mình về đây mình chỉ thấy các bạn. Vâng, cái đoạn sau này còn 2 vệt sáng nữa các bạn. Các bạn hãy tiếp tục theo cái video này để chúng ta cũng có một cái dấu chấm hỏi nào đó để tri ân các anh hùng đã hy sinh vì tổ quốc. Không biết có một cái điềm dự báo gì để cho Thanh Long Vlog xuống đây quay hay không, chứ cũng đã dự tính từ lâu. Và đi một mình vào đây thì có vẻ nó không có, phần nó cũng hơi lạnh người, nhưng mà thôi, mình cái chuyện này thì mình cũng không có xá vì sức khỏe, cứ đi để lại những cái dữ liệu cho chúng ta tham khảo. Thanh Long xin trình bày tiếp bài thơ Mẹ Việt Nam, tác giả Châu Lê. Mẹ trông ngóng con về từng phút, bao ngày dài chẳng chút nào quên. Thắp hương ngạn khóc gọi tên, tay run vuốt mặt con trên ảnh thờ. Ngày giải phóng mẹ mơ con trẻ, mở cổng rào vui vẻ mẹ ơi, ôm con ghi xiết không rơi. Lâu này mây ở mô nơi chẳng về, bật tiếng nấc cơn mê chợt biến. Ôm không người vĩnh viễn mất con, ra đi 18 tuổi tròn, bỏ người ở lại héo hon khóc buồn. Xin tác giả Châu Lê cho Thanh Long mượn cái video này ghi lại cái ngày 27 tháng 7, ngày Mẹ Việt Nam anh hùng và ngày thương binh liệt sĩ. Vâng, rất cảm ơn tác giả Châu Lê. Và các bạn ơi, cái hình này đang bay vào mấy đứa nhỏ đang đi trên đường và đang đến nô giỡn mấy cháu hay sao đó. Các bạn hãy nhìn kỹ và bấm quýt bên cháu một hồi lâu. Mời các bạn hãy xem lại một cái đoạn video này. Vâng, mời tất cả các bạn tiếp tục vệt sáng
thứ tư. Đó các bạn, từ bên đó nó ra chạy qua đó, chạy qua mấy đứa người đó, rồi bắt đầu giờ nó che rồi đó, đang đứng gốc cây đó, bắt đầu nó chạy đó, tự dưng tối sầm điện thoại lại, và cái vệt sáng đó là bắt đầu nó mới hiện lên. Đó các bạn, vệt sáng mấy chỗ mấy đứa nhỏ rồi bay tới cái cạnh ánh sáng đó, 2 vệt chứ không phải 1 vệt các bạn, ở trên 1 vệt và ở dưới 1 vệt. Đó các bạn nhìn cái khung cảnh đó, bây giờ nó bay vô chỗ lá cờ này các bạn, từ bên trái bắt đầu bay qua bên phải, rồi bay vô cái lá cờ chung quanh lá cờ. Các bạn nhìn kỹ một chút. Đó, đang nằm ở dưới lá cờ phía tay trái đó. Đó, lên trên lá cờ đó. Đó, bây giờ là tự dưng nó tối rồi, bắt đầu là cái ánh sáng nó càng sáng hơn các bạn. Ánh sáng nó càng sáng rõ luôn. Nó nằm phía trái đó. Đó, bay theo đó. Đó các bạn hãy quan sát cho nó kỹ một chút đó, bay theo lá cờ đó, cái bóng mình quay là đứng tại chỗ, mà cái vệt sáng là nó bay chung quanh theo lá cờ, cho nên là do cái phản xạ điện thoại thì nó không bao giờ mà cái điện thoại, cái máy mình quay đứng tại chỗ mà cái vệt sáng nó theo lá cờ hết. Thì còn 2 chỗ nữa các bạn, vâng, mời tất cả các bạn theo, còn 2 khúc sâu nữa, 2 cái vệt sáng khúc sâu nữa. Vâng, thưa các bạn, lúc mình quay mình không biết gì đâu nha các bạn, không nghĩ gì hết. Đó, cái vệt đó bay ngang đó, bay từ bên trái bay ngang qua bên phải đó, bay lên lá cờ đó. Đó đây các bạn tiếp tục nhìn cái vệt sáng nó nữa, cái chấm sáng nó nữa nè. Đó, nó bay theo gần lá cờ đó các bạn. Đó, bay vô cái cây câu đó. Và tiếp tục bây giờ đây là nó ôm cái lá cờ này luôn nè các bạn ơi. Đó, lên trên lá cờ đó luôn. Và bắt đầu bay xuống qua lá cờ bên này. Đó, đứng ngay lá cờ bên này đó các bạn. Đó, cái vệt sáng giờ rõ đó. Mỗi lần có vệt sáng là màn hình mỗi tối. Mà cái ánh sáng mặt trời là nó không sáng hơn bằng vệt sáng nha các bạn. Ánh sáng mặt trời là cái buổi chiều này nó không có sáng hơn, nhưng mà cái vệt sáng này là sáng hơn ánh sáng mặt trời. Thưa các bạn, cái lúc mình quay là không có biết gì hết các bạn, cứ quay theo quán tính để mà về dựng ghép lại thôi, chứ cũng không có biết là có những cái vệt sáng nó như thế đó đâu. Mình quay cũng cả tuần rồi đó các bạn, nhưng mà về thì cũng vì cái Covid đó mình đi quay cái làm từ thiện á, thành ra bữa nay mình mới cắt ghép, mình mới phát hiện ra. Còn các bạn nhìn kỹ có 2 cái vệt sáng rồi đốm bông sứ đó các bạn. Đó, 2 vệt sáng ở dưới bay lên đó, bay lên rồi có cái bà này bà đi tập thể dục đó. Đó, trước mặt bà thể dục, bà bắt đầu bay vô nhà tang lễ rồi. Vâng, thưa các bạn, đây là vị trí ngồi cái nghĩa trang nha các bạn, mà vẫn thấy đốm sáng. Mời các bạn tiếp tục nhìn đốm sáng cuối cùng. Vâng, thưa các bạn, nhìn kỹ từ cái phía bên tay trái cái cây ở đốm sáng bay qua đó. Đó, bay qua tay trái đó các bạn, bay qua chiếc xe luôn đó, bay qua lá cờ đó, bay vô lá cờ đó các bạn. Mình cứ để tự nhiên chứ mình không dám cắt ghép nữa.
Đó, đây thêm một đốm sáng nữa từ trong cái gốc cây bay ra đó các bạn, bay ra từ trái đó, bay qua lá cờ đó, đó bay ra lá cờ, bay vô cái nhà đó, ngay dưới trụ đó, đó bay ngược lại và đi dừng ngay chỗ lá cờ đó, đó còn hơi mờ mờ đó các bạn. Vâng, xin thưa các bạn, đây là video 100% có thật và các bạn có lời bình luận để ở dưới. Nếu muốn quay lại video gốc 100% thì mình sẽ đăng. Thứ hai nữa là ngày 3 giờ ngày 27 tháng 7 mình sẽ xuống dưới đó quay lại. Nếu các bạn nào muốn liên hệ với Thanh Long Vlog là số điện thoại của Thanh Long Vlog là 038 44 44 119. Để tiện về liên lạc thì các bạn liên hệ số này. Vâng, cuối cùng Thanh Long Vlog xin chúc tất cả các bạn sức khỏe, hạnh phúc và thành công trong cuộc sống. Thanh Long Vlog xin thân chào và xin cảm ơn.